3 ngày liên tục giảm và giá đã được giữ lại ở cái vùng 21 của khung ngày rồi các bạn, và nó rút rau rồi. Cái cặp tiền thì như là thằng bảng Anh thì nó đang ở 19 luôn, bởi vì cái thằng này giảm không sâu mà nó ở 19 các bạn thấy à. Hello, xin chào các bạn đã quay lại kênh của mình ha. Rồi, như các bạn thấy là tuần trước cái cặp tiền nó đã có một cái sự điều chỉnh, có nghĩa là nó đang đi, tức là hai tuần trước là giá đang đi một cái trend tăng như vậy, thì tuần rồi nó đã có một cái nhịp điều chỉnh xuống. Và nếu các bạn thấy chúng ta dùng khung H4 thì chúng ta sẽ thấy được là giá đi xuống rất là mạnh như vậy ha, và chúng ta sẽ không biết được cái điểm nào là điểm có thể mà cái vùng cản tiếp theo của nó. Nếu ta thấy ở khung H4 là giá đã vượt qua khỏi đường 21 rồi. Lý do tại sao mà mình luôn luôn nói với các bạn là mình chỉ dùng đường cản của đường 21 của khung ngày thôi, là các bạn thấy đây là cái việc mà giá xuống 21 của khung ngày như vậy đó là chuyện của khung H4 là chuyện bình thường luôn. Nhưng mà đối với khung ngày các bạn thấy giá đi xuống mạnh như vậy tuần rồi đi 3 ngày liên tục giảm và giá đã được giữ lại ở cái vùng 21 của khung ngày rồi các bạn, và nó rút rau rồi. Cái cặp tiền thì như là thằng bảng Anh thì nó đang ở 19 luôn, bởi vì cái thằng này giảm không sâu mà nó ở 19 các bạn thấy vừa xuống 19 chút xíu thôi nó đã tăng lên rồi. Thì cái cản của khung ngày rất là mạnh các bạn. Mình nói rồi là chúng ta nên dùng cái đường 21 của khung ngày để chúng ta làm cái nơi mà chúng ta sẽ tìm điểm vào lệnh, hoặc là đường chính đôi khi nó lại nó sẽ không có đủ mạnh, nhưng mà chúng ta vẫn có thể ăn được một con sóng ngắn thôi. Nếu chúng ta đi vào lệnh ở cái đường M9 thì chúng ta sẽ ăn được một con sóng ngắn ở chỗ này. Chúng ta ăn một R nữa, hay là chúng ta thoát lệnh được rồi. Còn đối với những khi mà giá về đường 21 thì là một cái cơ hội đẹp để chúng ta vào lệnh, để chúng ta ăn được cái con sóng dài hơn. Vì vậy thì mình khuyên các bạn là nên dùng cái khung ngày để dùng xác định cản, chứ đừng có dùng khung H4 các bạn. Khung H4 sẽ cho chúng ta những cái tín hiệu rất là nhiễu và nó tông rất là mạnh, và đôi khi chúng ta lại là đặt stop loss xa, có nghĩa là vì stop loss, vì khung H4 chúng ta thấy giá tông như thế này nè, nhưng chúng ta hay đặt stop loss xa để phòng ngừa stop hơn. Ví dụ như vậy, nên khúc này chúng ta đặt rất là xa stop loss rồi, như vậy là nó không có tối ưu là 61 pip lần. Trong khi khung ngày nếu chúng ta đặt stop loss đúng những cái khung ngày như vậy thì chúng ta phải đặt đâu đó ở những cái khung này thôi, thì nó vẫn an toàn hơn các bạn thấy không. Nếu mà nó có những cái khu như vậy chúng ta đặt stop loss đó thì stop loss của khung ngày ít ra nó vẫn ngắn hơn là khung H4 nếu chúng ta đặt, bởi vì H4 nó hay rất là bị quét lên quét xuống các bạn. Như các bạn thấy này, quét xuống rất là nhiều và sau đó lại là đi lên lại, và như ở chỗ này là H4 đã gãy trend luôn rồi. Chỗ này H4 đã gãy trend rồi. Nói thì gãy nhưng mà thật sự ra ở khung ngày vẫn chưa có gãy. Có thể là trong tuần sau chúng ta sẽ có điểm vào mua tiếp lên. Bởi vì thì chỗ này thì mình sẽ cân nhắc là mình sẽ tìm điểm mua ở đâu đó những khu cái vùng này, để xem qua tuần sau coi giá nó sẽ có những cái biến động như thế nào ở khung nhỏ hơn. Vì khung H4 nó có những cái dấu hiệu tăng lên lại chúng ta sẽ mua. Thì ví dụ mình nói ví dụ như là ở cái chỗ này hoặc là những cái chỗ này thì chúng ta đã có cái điểm mua rồi. Cái chỗ này nhưng mà thấy này là H4 đã có sự tăng lên lại rồi nè, M9 cao hơn đường 21 rồi nè. Còn chỗ này cũng tương tự ha. Đây, thì cái đoạn này thì mình sẽ xem là nó sẽ đi như thế nào, có thể nó sẽ sideways thêm một cái đoạn khoảng vài ngày nữa, 2 đến 3 ngày nữa. Có nghĩa là một ngày là 6 cây nến H4 thì sẽ 2 ngày sẽ là 12 cây rồi. 12 cây thì sẽ là 1 2 3 4 5 6 7 8 9 11 12 cây. Thì sẽ trong khoảng cái khúc này ha, thì sẽ 12 cây nến nữa thì nó sẽ có một cái dấu hiệu là tăng lên, còn không nó sẽ giảm tiếp. Mình thì sẽ không có vào tìm điểm để bán đâu các bạn, mình sẽ tìm điểm mua thôi, bởi vì cái trend của khung ngày đã là tăng rồi, khung tuần cũng đã tăng rồi các bạn. Vì vậy là cái vùng mua của chúng ta nó sẽ tiềm năng ở đâu, những cái khúc này ha, tức là ở đường chính
hoặc là đường đây, đường 21 của khung ngày khi mà nó lũng ở đây, có thể là những khúc này. Cái vùng này sẽ là một cái vùng mua tiềm năng các bạn. Sở dĩ chúng ta vẽ nó hơi lệch chút xíu bởi vì sao, hơi cao xíu này nè, bởi vì khi mà giá đóng cửa, ví dụ như tuần sau đóng một cái nến nó lên như thế này, nó cao hơn xíu thì cái đường chính này nó sẽ tăng theo các bạn. Nên là chúng ta nhìn nó xa vậy thôi, nhưng mà khi mà đóng đến thứ hai rồi thì cái đường chính này nó sẽ tiệm cận đến cái đáy của cái hàng đỏ này rồi chứ đừng có quá lo lắng là sai đặt sai vậy nó sẽ về các bạn. Thì kinh nghiệm mình thấy là mặc dù chúng ta nhìn nó như thế này nè, cái đường 21 đang nằm ở đây nè, nhưng mà qua ngày hôm thứ hai nếu mà nó đóng cái nến xanh thì chắc chắn cái đường xanh này nó sẽ hơi bẻ lên một xíu nữa. Vì vậy thì cái đường xanh này nó sẽ gần đến cái mức giá của cái hàng này luôn, và chúng ta sẽ thấy được một cái gọi là rút gông cao hơn xíu ha. Mình cho bạn một cái ví dụ bên ngoài cho bạn xem là ở chỗ này các bạn thấy không, cái đường cái lúc mà giá cái nến xanh nó lên cái đến ngã tăng nè, chỗ này nó hơi khó nhìn ha, để mình kiếm cái gâu khác cũng được. Tạm thời chỗ này đi, thì các bạn thấy khi mà cái đường chính đường 21 nằm đây nè và cái nến xanh như thế này thì cái hàng ngày đó nó đang có một cái dấu hiệu nó tăng lên các bạn. Nhưng mà nếu mà nó không có ngày nữa thì ta thấy không, cái đường này nó xiên xuống lại bẻ xuống như vậy nè. Vì vậy thì mình luôn luôn là chúng ta không nên đón ở ngay cái điểm 21, chúng ta có thể là thấp hơn một xíu cũng được, bởi vì là khi giá mình nó đâm hạt mạnh xuống như vậy thì cái đường này nó cũng bẻ một xíu có nghĩa là cái ngày hôm sau mà giá mà giảm mạnh xuống thì cái ngày hôm trước cái đường 21 nó sẽ hơi hướng xuống một xíu nữa, và nó sẽ khớp với lại cái chúng ta thấy là nó sẽ tiệm cận với cái đường giá rồi. Như vậy thì mình trong tháng trong tháng 11 này mình chỉ vào một vài lệnh thôi các bạn. Mình sẽ show lệnh ở những video sau ha. Còn bây giờ video này mình chỉ nói về cách mình vào lệnh thôi. Thì mình sẽ chờ ở vào cái đường 21 này ha. Thì bây giờ giá đã vào đường 21 rồi, mình sẽ tiếp tục theo dõi thị trường để mình tìm điểm vào của cái cặp tiền này ha. Còn đường hàng GU như thế này thì bảng Anh như thế này thì nó đã đi lên nữa rồi các bạn. Có vẻ là mình sẽ không có điểm vào đâu các bạn. Chúng ta thấy ở đây là nó đã đi mạnh như vậy rồi, thì mình dự đoán có thể nó sẽ, nếu mà nó có thể có những cái biến cố gì đó, nó sẽ xuống lại ở những chỗ này thì mình sẽ vào lệnh. Còn như đối với cặp bảng Anh thì mình sẽ không vào lệnh được, mình sẽ vào lệnh ở những cái khúc này thôi. Khi mà giá đưa về đường 21, về đường chính chúng ta vẫn có thể vào lệnh được các bạn. Tuy nhiên thì nếu mà chúng ta vào thì cái rủi ro nó cũng cao hơn, và cái tỷ lệ RR của chúng ta sẽ không được tối ưu. Mình thì luôn luôn ăn ở tỷ lệ RR là khoảng 2R trở lên. Vì vậy mình sẽ đợi khi giá về đường 21 của khung ngày, có thể chúng ta sẽ đợi rất là lâu. Ví dụ như là từ cái đoạn này đến đoạn này nó mất tới 1 tháng, mình chấp nhận. Tuy nhiên thì mình sẽ chơi ở những cặp khác. Nếu mình thấy không có về thì mình chơi cặp khác. Chúng ta có những cặp như là Úc nè, cặp New Zealand nè. Đấy. Thì đây là những cặp mình sẽ chơi khi mà giá về đường 21. Còn ngoài ra chúng ta có cặp Y Nhật nữa các bạn. Y Nhật nó có về đây nè, mình đã vào ở chỗ này, mình đã vào lệnh ở những chỗ này rồi. Thì bây giờ thì mình sẽ đợi nó về 21 lại để mình vào ha. Rồi Đấy. Thì mình luôn luôn nói với các bạn, cái chuỗi video của mình thì mình chỉ dùng đường 21 và đường chính thôi các bạn. Mình sẽ dùng ở mọi khung thời gian, có nghĩa là có khi mình sẽ dùng cả khung tuần, khung ngày, khung H4 và khung H1. Mình sẽ dùng ở 4 khung thời gian, và mình chỉ dùng mỗi IMA thôi. Và cái hai đường IMA này mình thấy là nó có hiệu quả, chứ không cần phải dùng quá nhiều chỉ báo các bạn. Có người thì dùng cái RSI nữa, tuy nhiên là mỗi một chỉ báo sẽ cho chúng ta một cái độ nhiễu khác nhau và làm cho chúng ta phân vân. Ngay cả cái hai đường MA này thôi, nó vẫn cho chúng ta một cái sự phân vân khi chúng ta so sánh cho các khung thời gian. Vì vậy là nếu mà chúng ta thêm một cái chỉ báo RSI hay là MACD vào thì chúng ta cũng sẽ bị phân vân nữa. Có nghĩa là chúng ta sẽ bị phân vân ở hai chỗ. Thứ nhất là chúng ta sẽ bị phân vân ở IMA, thứ hai là đường RSI, và cái nào chúng ta cũng có xác suất hết ha.
đều có xác suất hết, và như vậy là xác suất của chúng ta để đúng là nó sẽ bị nhân lên, xác suất nhân xác suất rồi, và xác suất này lại còn nhân theo với khung thời gian nữa. Đấy, thì đi rồi các bạn, nếu mà các bạn học xác suất rồi thì chúng ta sẽ bị là cái tỷ lệ đoán đúng khi mà chúng ta có nhiều biến số ha. Nó ví dụ như cái chỗ này là 2, có những gọi là có 2, gọi là chúng ta có hai cái trường hợp xảy ra, khung thời gian chúng ta có 3 khung thời gian, thì chúng ta lại có khoảng là 12 trường hợp có thể xảy ra ha. Cái này xác suất thì mình không nhớ, nhưng mà mình luôn luôn nhớ là như vậy ha. Còn nếu mà chúng ta chỉ dùng cái hằng IMA thôi thì chúng ta chỉ có 2 xác suất xảy ra thôi, chúng ta sẽ có 2 kết quả cuối cùng thôi ha, 2 kết quả thôi. Vì vậy là chúng ta sẽ giảm đi cái tỷ lệ mà sai, chúng ta sẽ có thể đoán đúng. Có nghĩa là tạm có thể gọi là chúng ta đánh tài xỉu đi, hoặc chúng ta chơi PO cũng được, nhưng mà ít ra chúng ta biết là nếu chúng ta vào lệnh những cái chỗ này thì một là ăn, hai là thua, nhưng mà cái tỷ lệ ăn của chúng ta sẽ cao hơn. Còn cái tỷ lệ mà nếu mà chúng ta đánh 12 xác suất thì nhiều khi là chúng ta có 7 lần thua và 17 lần thua và 5 lần thắng thì sao? Vậy thì cái tỷ lệ đoán đúng của chúng ta nó sẽ lệch đi rất là nhiều, và chúng ta sẽ dễ bị gọi là dính vô cái lệnh mà thua. Mình nói xác suất ở đây sao? Ví dụ như các bạn nói là như nãy mình nói là 2 nhân 2 nhân 2 nhân 3 đi, thì nó ra 12 lần. Có nghĩa là chúng ta phải đánh 12 lệnh đi thì chúng ta mới thấy được là xác suất của chúng ta đúng. Có nghĩa là cho dù mình nói xác suất win rate của chúng ta là 7-5 đi, thắng 7 ăn 5, nhưng mà nếu chúng ta xác suất là 2 trường hợp thôi thì chúng ta chỉ có là 1 thua 1 ăn thôi. Đây, thì còn đây là 7 ăn, 7 win, 7 win, 5 thua, và nhưng mà với điều kiện phải có 12 lần vào lệnh thì chúng ta mới thấy được cái tỷ lệ đó. Và tỷ lệ đó đôi khi chúng ta là dính cho cái chuỗi thua, cái chúng ta 5 lần thua luôn, thua đầu tiên luôn, thì chúng ta đã mất tiền rồi. Trong khi đó nếu chúng ta đánh theo cái trường hợp mà 22 như thế mà 2 như thế này thì chúng ta đánh 2 lần chúng ta đã biết được là thắng thua rồi, và có thể chúng ta đã ăn luôn rồi. Thì cái này nó hơi trừu tượng và nó có hơi theo lệnh cá nhân thôi, nó không có đúng không có sai. Các bạn có thử trải nghiệm thử ha. Khi chúng ta chơi nhiều phương pháp, nhiều cái chỉ báo vào một cái biểu đồ và chúng ta lại áp nó vào khung thời gian, nhiều khung thời gian nữa, chúng ta sẽ bị lộn. Chúng ta sẽ có những cái kịch bản cho nó ha, và chúng ta sẽ có rất nhiều kịch bản. Còn đối với mình dùng khung ngày đi thì mình thấy nó về cái hàng này thì mình chỉ có 2 kịch bản thôi các bạn. Một mà về đây mình lên, 2 là mày xe quay sau đó rồi mày lại xuống luôn ha. Vẫn có kịch bản thứ ba luôn, kịch bản thứ ba luôn là cũng xe quay và đi lên, thì nó cũng gần giống như là cái kịch bản là đi như thế này ha, nó cũng giống kịch bản là tăng. Còn cái việc mà xe quay đi xuống cũng là kịch bản đi xuống luôn, thì mình chỉ có 2 kịch bản thôi, có nghĩa là một là tăng, hai là giảm, và nó đục cái chỗ này rồi thì coi như là nó sẽ bị giảm các bạn. Nếu mà nó giảm cũng chưa có đúng đâu các bạn. Có nghĩa là khi mà giá khung ngày ha, ở khung ngày nó đục khỏi cái đường 21 này thì mình sẽ tìm cái khung lớn hơn của nó, đó là khung tuần. Chúng ta tìm một cái cản cuối cùng, đó là cản 21 của khung tuần. Nhưng mà để được giá và cản của khung tuần như vậy thì là lại mất rất là nhiều thời gian để gặp cái cản này. Vì vậy là mình nếu mà giá của khung ngày nó phá khỏi đường 21 này thì mình cũng chưa có vội là mình sell tiếp các bạn. Mình sẽ tìm một điểm mua ở đâu đó những cái chỗ này chỗ này cũng là một cái vùng hỗ trợ, và nếu chúng ta mở khung tuần chúng ta sẽ thấy nó cũng gần trùng với cái đường khung 21 rồi ha, nằm dưới này rồi. Cái vùng này luôn, tạm gọi là cái vùng này luôn ha. Đây là cái vùng. Đấy, mình vẽ đáy nó không đúng các bạn, không? Mình vẽ ngay cái đỉnh luôn thì nó sẽ gần trùng với cái đường 21 này ha. Khi giá mình đổ vào chỗ này thì cái đường 21 nó sẽ chạy đâu đó ở cái vùng này. Rồi, thì đây là cái phương pháp của mình, và mình luôn luôn theo đuổi phương pháp này ha. Mình đã theo đuổi phương pháp này cũng nhiều tháng lắm rồi, và mình thấy nó có sự hiệu quả và nó cho mình một cái nhìn tổng quát hơn. Nếu các bạn thấy nhìn ở đây là khung tuần thôi, là khi giá đã M9 đã cao hơn đường 21 rồi, và chúng ta thấy không, giá đã được giữ lại ở đường 21 của khung tuần các bạn. Nó giữ 2 lần rồi, lần này thất bại rồi. Ít ra thì chúng ta đã ăn được cái đoạn này rồi, chúng ta có thể rời khỏi thị trường trong vòng vài tháng tới. Cái cách vào mình chỉ đơn giản như vậy thôi các bạn. Đây các bạn thấy không, giá đã giữ ở đường 21 của khung tuần rồi, và nó rất là ít phạm nha các bạn, ít phạm lắm, ít
gọi là ít rác ra, xong rồi rác giả các bạn. Bởi vì để rác giả ra được á, thì nó rất là cần một cái khối lượng tiền rất là lớn để đẩy ra được khỏi cái vùng này các bạn, rất là mạnh, cần một lượng tiền rất là lớn, không có đơn giản là sẽ làm được ha. Còn đối với khung ngày, khung H4 á, thì cái lượng tiền volume trong 1 giờ rất là bé, nên là cái việc mà người ta đánh ra khỏi đường 21 này hoặc là đi xa như thế này, rút gâu như thế này á, là rất là đơn giản đối với các market maker. Vì vậy chúng ta nên thận trọng khi dùng đường 21 ở những khung nhỏ hơn nữa. Khung nhỏ hơn như thế này mình phải tăng một cái đường EMA lên rất là nhiều để chúng ta tìm một cái điểm tốt hơn. Thì đây là cái phương pháp của mình ha. Nếu các bạn thấy nó hiệu quả và giúp cho các bạn á, các bạn có thể đăng ký kênh và cho mình một comment để lại ha, để cho kênh phát triển hơn và có thể được nhiều người biết đến hơn về cái phương pháp này. Có thể nhiều người đã biết rồi nhưng mà họ đã không tin tưởng phương pháp này và họ không theo đuổi nó, và họ đang dùng phương pháp này ở những khung thời gian nhỏ hơn và nó sẽ không cho họ là cái kết quả về lợi nhuận cao. Vì vậy thì mình khuyên là nên dùng đường trung bình ở những khung giờ thời gian lớn, và mọi chỉ báo các bạn, tất cả chỉ báo đều nên dùng ở những khung thời gian lớn nha các bạn, nó sẽ hiệu quả cho các bạn rất là nhiều. Rồi bây giờ xin chào các bạn nha, hẹn gặp lại các bạn ở những video sau.